xin gửi một niềm lành trong buổi sớm mai, như cành hoa mai xanh nhẹ nhàng buông thanh thản. Hoa nở rồi cũng tàn, duyên tụ rồi sẽ tan. Âu sầu chớ kêu than, người khảo không ca than. Vượt qua từng rào cản, kiên định với thời gian. Hãy sống và cố gắng, khai mở hạnh tâm tràn. Gió qua miền tối sáng, phủ tím miền nhiên an. Cầu nguyện cho mọi người thuận duyên may mắn, năm thế giới thứ bảy, bước qua bình an, tự nhiên an lành. Có những người bạn đối đãi với nhau như đất, đất chất chiêu, cất giữ từng hạt giống, nuôi hạt giống nảy mầm, nâng đỡ mọi thứ để cuộc đời bớt hoang vu. Người bạn như đất chất chiêu giữ gìn từng hạt giống thiện, nuôi lớn thành những sớm mai bình yên, để mọi người thấy mình không cô độc giữa 3.000 thế giới mênh mông. Có đôi tay như đất vẫn còn cất giữ những trong trẻo của ngày xưa, có người sẽ lại cần đến, đi ngang qua phố chợ rồi mất sạch trắng tay, có người sẽ về nhận lại. Có người bạn như đất vàng như nắng, đẹp như mùa hoa dại, mong người luôn an,